Ẩn sâu trong những khu rừng hẻo lánh của miền Tây Timor là một bộ lạc ít người biết tới. Đây là bộ lạc thực sự đã từ chối tất cả những gì thuộc về thế giới hiện đại, từ bỏ tất cả những sự trợ giúp bên ngoài để duy trì truyền thống của mình, sống một cuộc sống có từ hàng nghìn năm nay. Xin chào tất cả các bạn từ một ngôi làng của một bộ lạc vô cùng hẻo lánh và xa xôi, nằm ở giữa đồng không mông quạnh, giữa the middle of nowhere, ở vùng phía tây của Timor. Ở tập trước, Lặng Chân đã tìm tới một bộ lạc được coi là từ bỏ tất cả những gì thuộc thế giới hiện đại, tất cả những thiết bị của khoa học kỹ thuật, và cuối cùng thì mình đã tìm ra rằng là sự thật không phải như vậy, và mình rất là thất vọng. Nếu bạn nào chưa xem cái tập đó thì các bạn có thể quay trở lại để xem cái video đó. Thì lần này mình đã tìm một bộ lạc cũng thú vị không kém, và đây là bộ lạc mà đảm bảo các bạn là có những cái truyền thống rất là độc đáo, thú vị, và cũng là bộ lạc từ bỏ tất cả những gì thuộc về thế giới hiện đại. Và bây giờ chúng ta đi khám phá bộ lạc này, xem là thực hư như thế nào, có đúng như vậy không, hay là chúng ta lại đang có một thất vọng mới. Và trước khi bắt đầu hành trình thế thì bọn mình phải mua một món quà nào đó để mang tặng người dân của bộ lạc này. Và các bạn có biết là món quà nào là món quà mà người dân của bộ lạc chúng ta đang chuẩn bị tới thăm thích nhất không? Đó là trầu cau. Họ nhai trầu cau rất là nhiều, và đây là món quà mà họ rất là mong chờ và thích. Đây là một bộ lạc rất ít người tới thăm, tuy nhiên đây lại là một trong những bộ lạc độc đáo và thú vị nhất của Indonesia. Và một cái điểm nhất nữa của bộ lạc này đó là đường tới đây cũng là một trong những đường gian nan và hiểm hóc nhất. Tuy nhiên phong cảnh xung quanh thì vô cùng tuyệt đẹp, tại vì ngôi làng của bộ lạc này nằm ở giữa núi đồi thiên nhiên hoang dã. Và cái đường đi này không biết có thể được gọi là đường hay không, tại vì chỉ gồm sỏi đá và còn có những nơi bị lở rất là nguy hiểm như này nữa. Đây chắc chắn là một trong những con đường dẫn tới một bộ lạc nguy hiểm và khó khăn nhất mà mình đã từng trải qua. Và như vậy là sau bao nhiêu khó khăn thì cuối cùng mình cũng đã tới được ngôi làng của bộ lạc này. Chào mừng các bạn tới với ngôi làng của bộ lạc tên là Boti ở miền Tây của bang Timor, Tây Timor, nằm sát Đông Timor. Và cái điểm chúng ta nhận thấy đầu tiên là ngôi làng này được rào chắn rất là kỹ càng, nội bất xuất, ngoại bất nhập. Và bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu ngay lý do tại sao ngôi làng này hoặc là bộ lạc này lại đặc biệt như vậy. Và cái điểm nổi bật nhất bộ lạc này là đây là bộ lạc mà họ từ chối tất cả những cái gì thuộc về thế giới hiện đại. Không có công nghệ, không có kỹ thuật, không có bất kỳ một cái gì cả. Và đây là điều làm nên bộ lạc này, làm nên cái sự đặc biệt của bộ lạc này. Và cái điều đầu tiên chúng ta đã nhận thấy ngay đó là họ rào chắn xung quanh đây rất là kỹ càng, và trước khi tới đây thì các bạn phải có được sự đồng ý, sự cho phép của vị vua ở đây không gọi là trưởng làng mà gọi là vị vua. Ở đây có một vị vua trị vì cái vương quốc hoặc cái làng này, và không phải ai cũng được phép vào đây. Con đường vào bộ lạc này được làm cũng khá là đẹp, hai bên là có hai hàng cây thẳng lối, hoa nở. Còn đây là những ngôi nhà, những túp lều của người bộ lạc này. Ngôi nhà làm rất là cầu kỳ. Nhà này có vẻ như không ai có nhà. Những túp lều làm bằng có vẻ như là lá của cây cọ, trông rất là chắc chắn. Còn bên kia là nhà của họ. Đây đằng sau các bạn thấy đây, nội bất xuất ngoại bất nhập là những tường rào. Những tường rào đây không cho ai vào cả. Còn đây là ngôi nhà của họ. Chúng ta đi một vòng xung quanh để tìm hiểu khám phá ở đây.
Halo. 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 Terima kasih. Bạn thấy một người phụ nữ đang sể ngô. Ngô là thức ăn chính của họ ở đây. Và đây là cái bếp của họ. Các dụng cụ ở đây. Họ chăn nuôi tự cung tự cấp. Đây nhà của họ như này. Trông rất giống ngôi nhà của các bộ lạc ở châu Phi mà chúng ta từng đến thăm. Đó, ở Indonesia bây giờ vẫn còn có những bộ lạc sống như này. Đây vườn họ trồng ngô rất tiện lợi. Và bên cạnh là những túp lều, những ngôi nhà mà họ ở. Còn bốn xung quanh là đồi núi. Đây có một ngôi nhà cho bị sụp. Và bộ lạc Poti này là một trong những bộ lạc duy nhất của Indonesia là họ từ chối một cách thực thụ tất cả những cái công nghệ kỹ thuật hiện đại. Họ muốn duy trì cái cuộc sống, cái truyền thống của họ, và họ còn từ chối những cái sự trợ giúp của chính phủ Indonesia. Đó. Và họ sống hoàn toàn phụ thuộc vào thiên nhiên và sống cùng với thiên nhiên theo đúng nghĩa của nó. Từ đồ ăn, đồ uống là họ đều lấy từ thiên nhiên chứ không phụ thuộc vào bất kỳ một sự trợ giúp nào từ bên ngoài. Và khi vào đây chúng ta sẽ không thấy bất kỳ một cái thiết bị của thế giới hiện đại, thiết bị công nghệ nào, ví dụ như điện thoại hay bất kỳ một cái thứ nào khác. Chỉ có một vài thứ để phục vụ cho cuộc sống hàng ngày của họ thì họ có ở đây thôi. Chứ ngoài ra họ không có bất kỳ một cái kỹ thuật, có một cái thiết bị kỹ thuật hiện đại nào. Và việc vào thăm ngôi làng của bộ lạc này như được quay trở lại thời gian từ những năm xa xưa. Đó, các bạn thấy đây, cuộc sống rất là đơn giản, giản dị của họ giữa một vùng thiên nhiên hoang dã của phía tây của Timor mà rất ít người biết tới. Đây là cái bếp của họ, bếp nấu. Họ nấu rượu, rượu là thứ mà không thể thiếu được đàn ông ở đây. Còn đây là các dụng cụ mà họ dùng để đi đồng. Và đây là cuộc sống giữa thiên nhiên hoang dã, giữa núi rừng. Chỉ mình ta với thiên nhiên, không có ai cả, không có Facebook, không có bất kỳ một cái gì thuộc thế giới hiện đại cả. Wow, ở đây còn có. Các bạn nhìn đây. Wow, ổi chín mọng luôn. Wow, ngon quá. Bây giờ thử chén xem. Thơm ngon ngọt. Ổi mỡ. Thích quá. Chỉ cần ra vườn vặt là có.
Đây là chuồng lợn. Và trong cái túp lều này sẽ là nơi mình ngủ đêm nay. Đó, túp lều. Bên cạnh có một cái mít rất là to. Và trên đây có một quả cũng rất là to và khả năng không biết là đã chín chưa. Quả nhũn rồi, chín rồi. Cuộc sống của họ rất là đơn giản, không có gì nhiều cả. Nên họ từ chối tất cả những cái thiết bị công nghệ hiện đại, không có nghĩa là họ sống theo kiểu như thời tiền sử ăn lông ở lỗ. Dia bilang mungkin harus vertikal, tidak dia busuk nanti. Yang di samping sini, yang di depan low point. Đây là cái nơi mà có vẻ như là cả làng ra để nấu nướng. Tại vì đây có rất nhiều bát đĩa. Đây là khu bếp của một gia đình. Các bạn thấy đi, thứ nấu là củi thì họ đi lấy từ rừng về, sau đó dự trữ ở dưới những cái túp lều như thế này. Đây lại là biên giới của cái ngôi làng này. Ở dưới kia các bạn thấy đây là rừng sâu thẳm. Có vẻ như là những ngôi làng khác nữa. Bên kia thấy lấp ló một vài cái túp lều. Còn đây là cách họ nuôi lợn. Các bạn thấy chú lợn đấy có một cái còng gì ở cổ, trông rất là ngộ nghĩnh buồn cười. Không biết họ buộc cái còng này vào để làm cái gì. Anh nhớ nói thì ở đây không có điện, mà thứ để họ thắp sáng là đèn dầu. Đây là một vài cái vật dụng khác của họ dùng. Đây là cái lông bò, lông trâu. Quần áo. Thì chúng ta tiện vào đây để thăm ngôi nhà của cô này. Một vài cái sản phẩm nông nghiệp như hạt tiêu, hành. Cô này cô giới thiệu một vài cái thứ nữa. Rice, corn, peanuts. Hành, ngô, lạc, lúa và mấy cái loại hạt tiêu nữa, rất nhiều. Họ treo lên các bếp để dùng dần. Terima kasih. Đây là ngôi nhà của họ. Rất là khá là tối tăm. Trong này còn có rất nhiều cái túi họ tự đan, tự bện nữa. Tối tăm không có gì cả. Bên phải là cái chỗ ngủ của họ. Bên trái là cái bếp.
Đây có rất nhiều ngô. Sống giữa núi rừng thì đương nhiên là chuyện mưa xảy ra cũng thường xuyên. Các bạn có biết đây là cái gì không? Đây là cái ô. Cố ý đấy, cố là bảo làm từ cái cây này, cây cọ này. Đây là cây cọ. Đó, và đây là cái ô của họ, ô của người dân ở đây, rất là tiện lợi. Làm bằng cái cành cọ thôi. Đó. Cành cọ. Bisa tutup ke belakang, bisa coba tutup kembali. Jangan mau. Đó. Cái ô cũng làm từ thiên nhiên, rất là tiện lợi. Terima kasih. Ya, sama-sama. Hoa quả đấy cũng rất là nhiều. Này, chuối. Bạn là khách vào đây thì họ mời bạn ăn thoải mái thì thôi. Người bộ lạc này khi họ giết dê thì họ sẽ giữ lại da và tất cả các xương của những chú dê này để phục vụ vào việc sử dụng trong các nghi lễ. Iya. Kalau sudah banyak, banyak baru ritualnya ada, baru kita buat. Sama berarti sama kayak Iya. kerbau, kita pakai kerbau di sana. Iya. Tanduk. Kerbau, kuda. Di sana kita pakai kuda. Simpan tanduk kerbau sampai susun. Sampai susu Iya. di atas ya. Iya. Begitu sih. Bộ lạc Puti có những cái nguyên tắc sống rất là nghiêm ngặt. Và một trong những nguyên tắc đó là mỗi gia đình phải đóng góp ít nhất một thành viên ở lại ngôi làng này để tiếp tục duy trì cái truyền thống của bộ lạc. Nếu gia đình nào có một con ấy thì người đó bắt buộc phải ở lại ngôi làng tới cuối đời để tiếp tục duy trì cái truyền thống của bộ lạc này. Nếu gia đình nào có 2 con ấy thì một người phải ở lại và chỉ một người được phép ra khỏi ngôi làng này để tiếp cận với thế giới bên ngoài, thế giới văn minh. Trong ngôi làng này không có bệnh viện, không có trường học, không có bất kỳ một cơ sở nào của thế giới hiện đại mà chúng ta vẫn thường gặp trong cuộc sống của chúng ta bên ngoài kia. Và ở đây đương nhiên là họ cũng điều trị bệnh bằng những cái phương pháp gia truyền, bằng những cái thảo dược mà họ lấy từ rừng về cho thiên nhiên mang lại. Tapi rata-rata bapak dorang di kampung saja, pakai obat kampung. Iya, kebanyakan. Kebanyakan ya. So he said that normally if they get sick, so they just using the traditional medicine, like the traditional medicine is made from maybe some leaves and the skin of the trees, yeah, something like that. Ini apa namanya, tidak bisa hitung, tidak bisa baca berarti. Iya. Yes. The other kids they go to school, but the other one who keep the tradition, no, right? The kids who keep the tradition, no, they cannot count, they cannot read, nothing. Okay. Và người dân của bộ lạc Puti này còn có một cái điều luật rất là độc đáo nữa liên quan tới trộm cắp. Đó là khi họ phát hiện ra một người nào đó ăn cắp một thứ gì đó ở trong làng này thì thay vì trừng phạt anh ta thì họ còn thưởng thêm cho anh ta. Ví dụ khi phát hiện ra một người nào đó ăn trộm một con gà chẳng hạn ấy, thì người dân người ta sẽ tặng thêm cho người ăn cắp đó thêm 10 con gà. Lý do là họ nghĩ chỉ có những người nghèo đói thì họ mới đi ăn cắp, và những người nghèo đói là những người đáng thương. Do vậy mà họ đã phải đi ăn cắp thì có nghĩa là họ cũng đã rất bần cùng rồi. Do vậy mà họ đáng được thưởng thêm để lần sau họ không đi ăn cắp nữa. Đương nhiên là công việc yêu thích của những người dân ở đây là nhai trầu. Đây, kể cả đàn ông phụ nữ mỗi người có một cái túi rất là xinh xinh như này, và bên trong là các dụng cụ
lá trầu nó kia dùng để nhai trầu. Môi và răng ai cũng rất đỏ tươi. À, đây là cái bột. Đấy. Thành phần để nhai trầu. Ai có một cái túi như này mang đi để nhai trầu. Siri daun. Siri buah. Siri daun ambil di mana? Ada tanam. Và trong ngôi làng này có một nơi rất là bí ẩn, một nơi mà không một ai được phép lui tới, khách du lịch hoặc là người bên ngoài không được vào. Và trong đó là nơi và theo lời họ giải thích ấy, là nơi mà họ tiến hành những cái nghi lễ về tôn giáo rất là độc đáo, rất là bí ẩn và không ai biết đó là cái gì cả. Như vậy là bộ lạc và ngôi làng này cũng có những cái bí ẩn mà có lẽ là chúng ta sẽ không bao giờ khám phá ra và biết được nó là cái gì. Và các bạn có biết rằng là người đàn ông này đang làm cái gì không? Chắc chắn các bạn không đoán ra, bây giờ chúng ta hãy tìm hiểu ngay nhé. Người đàn ông này thực ra là đang đi săn, và cái thứ mà anh ta đang cầm, đang thổi đây là một dụng cụ để săn. Đây là một cái thanh tre rất là dài, thẳng và được cấu tạo như thế này, có thể tháo ra được. Sau đó thì một đầu người ta sẽ cho một cái mũi tên. Đầu đằng này người ta sẽ cho một cái mũi tên ở đây. Và sẽ thổi cái mũi tên đó từ đầu này khi gặp một con vật mà muốn săn, ví dụ như là chim. Đó. Một cái dụng cụ săn rất là độc đáo. Người dân ở đây họ không đi dép, kể cả đàn ông lẫn phụ nữ. Và riêng đàn ông ở đây thì họ không cắt tóc, và đàn ông ở đây tóc ai cũng rất là dài. Và đương nhiên là chúng ta không thể không tới gặp và làm quen với vị vua cai trị vương quốc Boti này, để chúng ta chuẩn bị tới cung điện của ngài. Và đây là cung điện, nơi ở của vị vua này, trông khang trang hơn rất nhiều so với những ngôi nhà khác. Chúng ta hãy làm quen với vị vua của vương quốc Boti. Hello. Hello. Giới thiệu với các bạn, đây là vị vua của vương quốc Boti này. Vị vua này là đang trị vì khoảng tầm hơn 1.000 người của các làng bản khắp xung quanh đây. Và bây giờ chúng ta sẽ làm quen một chút với vị vua này nhé. How long have you been ruling the Boti kingdom? Dia bilang Bapak sudah berapa lama jadi raja? Oh, usif nain etalat fela dan nó có đây turun. And so how many wives do you have? How many children? Dia bilang Bapak punya berapa orang istri, berapa orang anak? Belum keluar, ada keluar. Okay. Như vậy là không có no wife, no wife. Như vậy là vị vua này vẫn còn single các bạn ạ, không có con, không có vợ, không có con. So could you reveal the reason why he never got married? Ya, dia bilang mungkin Bapak bisa jelaskan kenapa Bapak tidak mau menikah atau belum menikah? Kan mũi phát ta sợ xa đây ta khám ve video non ada ini tapi kan tu belum ada yang pas. Ya. Yeah. He said there's no specific reason, but he said maybe it's just because there's no option now for now. Maybe so he just have to wait. Maybe he's to wait. So he's still waiting for the right one to come, right? So is he still looking for a wife?
Apakah Bapak masih cari istri untuk mau menikah? Yeah. Yes. Well, could you take a wife from Vietnam, for example? Because Vietnamese women are very beautiful, and I have a lot of friends and well, the women that I know who are willing to come to your kingdom to be your queen. Dia bilang, Bapak kalau mau saya banyak kawan di sana, di dia punya negara. Banyak kawan di Vietnam. Saya bisa suruh datang juga kasih Bapak, dia bilang. Dan mũi Eswati. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Takan mũi Eswati. Như vậy đây là một vương quốc còn đang thiếu hoàng hậu các bạn ạ, tại vì vua này vẫn còn đang độc thân và đang đi tìm vợ, chưa tìm được ý trung nhân. Như vậy bạn nào mà có ý định trở thành nữ hoàng của bộ tộc Boti ở một cái vùng rất là hẻo lánh xa xôi này ở miền Tây của Timor thì các bạn hãy làm đơn, apply làm đơn để trở thành hoàng hậu của vương quốc này, tại vì vua này đang tìm kiếm nữ hoàng. Các bạn nữ hãy chú ý nhé. Và các bạn biết đây chính là cái gọi là cái vương miện của vua, là cái khăn quấn trên đầu này, rất đơn giản là thôi chứ không phải có một cái vương miện mà như chúng ta vẫn thường thấy ở các vị vua, rất là đơn giản. Lần đầu tiên phải nói là bây giờ mình cũng khá hầu một chút, tại vì lần đầu tiên được ngồi cạnh một vị vua thực thụ các bạn ạ, chưa bao giờ được đứng gần, được tiếp cận một cách gần một vị vua ngoài đời như thế này bao giờ cả. Đây là một cơ hội hiếm có, cơ hội có một không hai, cơ hội ngàn vàng. Lần đầu tiên được ngồi cạnh và được trò chuyện với một vị vua của một bộ tộc. Nhưng món ngô nấu họ phải giã rất là vất vả như này để ra được những cái mẻ ngô màu trắng thành phẩm rồi mới bắt đầu nấu được. Yeah, this is how they keep the corn. This one is processed, so she will put it. Oh, okay. Và chúng ta xem cách họ dệt vải như thế nào. Phương pháp rất là đặc biệt, đây là cái sợi bông mà họ lấy từ cây bông về trồng, sau đó họ dùng một cái máy này. Họ làm cái cách này cho nó dẹt ra. Rất là thủ công, những cái máy rất là thủ công và đơn giản nữa. Với cái công nghệ này bây giờ còn dùng ở những nơi khác không? Và bước tiếp theo chúng ta hãy xem các bạn hãy xem đây là cái mà đây là cái miếng bông mà họ đã vừa nghiền ra và đã làm dẹt ra, xong bây giờ họ sẽ quấn, các bạn xem nhé, rất là điệu nghệ. Đó, xong thành họ có một cái con quay kia, xong họ quấn thành những sợi như này. Hóa ra đây là cách mà họ làm ra những cái sợi, có thể gọi là cái sợi vải. À, đây còn bước nữa mà chúng ta bỏ qua, đây là cái bước mà họ không biết phải là mô tả như thế nào. Cái bước mà họ làm ra những cái miếng bông dài dài như thế này, sau đó để họ biến chúng thành những cái sợi vải. Đấy, các bạn hãy xem cách cô này cố làm. Đó, cuộn lại rồi sau đó thành những sợi vải. Rồi dùng cái con quay kia để tách nó ra.
Và tất cả những cái quần áo mà họ dùng, đồ đạc, vải vóc ở đây đều là do họ tự làm, không cần phải mua ở bên ngoài, rất là tiện lợi. Và bây giờ là trời đã nhá nhem tối rồi. Chỉ còn khoảng tầm 10-15 phút nữa thôi là trời sẽ tối hẳn, màn đêm sẽ ập xuống ngôi làng này. Và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem một điều rất là độc đáo và thú vị. Chúng ta hãy xem cái cách người dân của bộ lạc này đốt sáng như thế nào. Đây có thể gọi là cái đèn, hoặc là cái đuốc, hoặc là bất kỳ cái gì bạn muốn của bộ lạc Boti này. Đây là một thanh tre này. Đó, và bên trong các bạn có biết là họ lấy cái vật liệu nào làm cái bấc để đốt cháy cho cái đèn này không, hoặc là cái ngọn đuốc này không? Đó là những cái sợi sơ của vỏ, sợi sơ hoặc vỏ của cái gáo dừa khô. Đó, họ bện vào xong là nhét vào cái lỗ ở trong cái thanh tre này, xong rồi châm lửa và đốt, và tạo thành một cái bấc đèn rất là hiệu quả và đốt cháy thì rất là lâu. Đó, đây là cách đốt chiếu sáng của người dân của bộ lạc Boti ở giữa núi rừng rất là xa xôi hẻo lánh này. Bộ lạc từ chối tất cả những cái gì thuộc về thế giới hiện đại. Đó, rất là độc đáo. Đêm hôm nay mình sẽ ngủ ở đây. Không chỉ có ngọn đuốc hoặc ngọn đèn rất là độc đáo này, mà rất may là mình còn mang theo một thứ nữa của thế giới hiện đại về đây. Đó là một cái điện thoại, và sẽ dùng cái đèn pin của cái điện thoại đó để làm các công việc cá nhân. Đó, các bạn thấy cách đốt cháy ở đây rất là hiệu nghiệm. Và các bạn hãy xem toàn bộ bữa ăn, bữa tối ngày hôm nay mà người dân bộ lạc này đã chuẩn bị, đã nấu cho bọn mình. Đó, bữa ăn rất là thịnh soạn, rất là nhiều món. Đây là các loại rau. Jackfruit. Đây là món mít, đây là làm từ quả mít. Đây là rau. Trời tối nên nhìn không được rõ lắm. Còn đây là ngô, cơm. Đây là món bỏng. Các bạn thấy trông như một cái bỏng mà chúng ta hay ăn từ bé. Đây là một loại rau nữa, thịt. Và có một thứ rất đặc biệt, đó là đây là cái bát, cái muôi ăn ở đây. Đó, để đang dùng bằng ánh sáng của điện thoại để quay, do vậy mà hơi tối, tại vì đây không có điện. Bạn thấy không? Cái thìa rất là ngộ nghĩnh, rất là hay. Bây giờ chúng ta sẽ ăn thử xem. Món này là món mít. Món chắc là món quả mít xanh. Ngọt ngọt, dai dai. Ăn thì không giống quả mít xanh lắm, mà tại vì nó không có mùi vị gì của mít, thứ nhất, và thứ hai là cũng không chát. Mình tưởng quả mít xanh nếu mà ăn thì nó phải có cái vị chát chát, nhưng mà ăn rất là ngon. Có vị ngọt ngọt. Mít này hơi lạ. Đây có bỏng ngô rất là ngon nữa này. Đây cũng là hạt ngô. Hạt ngô để ăn này, xem thế nào. Ngô họ bung rất là nhừ, rất là ngon. Còn có những hạt đỗ nữa. Tuyệt vời. Đó, đây là những món chính mà mình muốn thử các bạn ở bộ lạc này, trong điều kiện rất là tối tăm như này. Đây là một món rau nữa, xem là rau gì. Một loại rau nào đó rất định tưởng nhưng mà ăn rất là ngon.
Yeah. Terima kasih. Terima kasih. Yeah. Và các bạn có biết đây là cái gì? Đây là món quà của người dân bộ lạc này tặng cho mình. Tại vì sao? Vì mình là người Việt Nam đầu tiên có mặt ở bộ lạc này. Và họ tặng một cái khăn rất là đẹp và tự làm này để mang về làm kỷ niệm. Một món quà rất là ý nghĩa. Terima kasih. Terima kasih. Đây là một cái điều đặc biệt, tại vì là không phải khách nào đến đây cũng được tặng một cái khăn do họ tự thêu như này, tự dệt này, mà chỉ có những người đầu tiên tới một quốc gia nào đó. Ví dụ như mình chẳng hạn, mình là người Việt Nam đầu tiên tới đây và hãnh diện là được tặng cái này. Và nếu bạn nào lần sau tới đây chắc chắn các bạn không có diễm phúc này nữa đâu, tại vì các bạn sẽ là người thứ hai tới bộ lạc này rồi. Và bây giờ là thời điểm để nói lời tạm biệt với bộ lạc rất là thân thiện này.